Xin chào các bạn, chào mừng các bạn trở lại với kênh Ngà Review. Hôm nay mình sẽ review về cái ARM NBF 100A của hãng North Bayon, một hãng của Trung Quốc. Đây là cái ARM mà mình dùng để mua về treo cái màn hình LG UL850. Thì đây là một cái ARM nó có cái giá khá là lý, đó là khoảng 850.000 cho đến 900.000 trên Shopee. Đây là một cái mức giá mà có thể nói là khá là rẻ so với lại những cái thương hiệu châu Âu, với cái mức giá có thể lên tới gấp đôi so với lại cái ARM này. Nhưng mà tất nhiên là không vì thế mà cái ARM này nó có một cái thiết kế nó gọi là rẻ tiền. Tất cả những cái vật liệu và tất cả những cái bộ lắp ráp đi kèm hay là linh kiện thì các bạn có thể thấy rằng nó rất là đầy đủ. Rồi trước khi đi vào review thì nếu như các bạn thấy những cái video ở trong video của mình có ích thì hãy nhớ like, subscribe để ủng hộ cho kênh và ủng hộ cho mình ra những cái video tiếp theo. Ngoài ra thì các bạn có thể tìm thấy cái link sản phẩm ở phía bên dưới. Ok, thì đầu tiên thì mình sẽ nói về cái câu chuyện là tại sao mình lại chọn cái ARM này. Thì thực ra ban đầu thì mình nghiên cứu và mình thấy có một cái ARM tương tự cái này là NBF 180 với cái giá rẻ hơn ở trên kinh tế là vào khoảng 650.000, hoặc hình như có thể rẻ hơn nữa. Tuy nhiên thì sau khi mà mình tham khảo với bạn mình thì bạn mình bảo rằng cái ARM mà F880 này nó khá là rung, và đặc biệt là nếu như mà sử dụng với những cái màn hình nó hơi nặng, ví dụ như màn hình 27 inch. Đấy. Cho nên và thực ra đúng là mình xem một số cái review của các bạn trên tinh tế hay là những bạn khác, thì khi mà các bạn đụng vào thì đúng là nó khá là rung. Nhưng mà mình thấy rằng là hãng North Bayon thì họ có thêm một cái loại ARM khác chắc hơn là F100A với cái giá gọi là cao hơn, cũng phải là gần 30-40%. Tuy nhiên là nó có thể giữ lên tới cái màn hình tới 22 cho đến 35 inch. Như vậy chứng tỏ rằng là nó có khả năng giữ màn hình tốt hơn rất là nhiều so với lại cái ARM là F80. Và nó cũng ở trong một cái mức giá mà hoàn toàn hợp lý. Rồi thế thì cảm nhận về của mình sau khi mà mua về và sử dụng nó được một thời gian thì như thế nào? Thứ nhất thì về mặt thiết kế, cái ARM này có một thiết kế rất là đẹp, mà nó có cái màu trắng và nó cực kỳ hợp với lại cái phần phía sau lưng của cái màn hình LG UL850 của mình, với cũng màu trắng. Và cái thiết kế nó tạo cho mình một cái cảm giác giống như có một cái cánh tay robot vươn ra và giữ lấy cái màn hình vậy. Ngoài ra thì cái chỗ giấu dây cũng được thiết kế rất là gọn gàng, và sau khi giấu dây xong thì như các bạn có thể thấy là nhìn nó rất là viễn tưởng. Tuy nhiên có một cái điều hơi buồn cười về mặt thiết kế là hãng lại cung cấp cho mình một cái dây chuyển cổng USB màu xanh lam, nhìn trông rất là lệch tông với tổng thể, và nhìn nó không có liên quan gì đến toàn bộ cái tổng thể màu trắng và màu xám nữa. Thì mình không hiểu tại sao hãng lại tiết kiệm tiền đến mức mà không mua một cái dây màu trắng mà lại đi mua một cái dây màu xanh lam như thế này, nhìn nó rất là chúi. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ đến với một trong những chức năng quan trọng nhất của cái ARM này, đó là khả năng xoay. Thì cái ARM này phải nói là có khả năng xoay rất là linh hoạt, bởi vì nó có tới khoảng 1, 2, 3 cái điểm mà các bạn có thể xoay. Thì ở trục giữa thì các bạn có thể xoay nó gần như là 360 độ xung quanh cái trục chính. Ngoài ra thì cái phần tay trên thì nó có khả năng nâng lên và hạ xuống trong khoảng 90 độ. Và cái phần tay cuối cùng thì nó có thể xoay 360 độ. Thì như vậy nó có khả năng thích ứng với lại rất nhiều góc độ khác nhau, với nhiều góc nhìn khác nhau. Và như vậy thì nếu như mà các bạn có những cái vấn đề về cổ, hoặc là các bạn muốn thay đổi vị trí góc nhìn để tốt hơn cho sức khỏe của bản thân, thì nó sẽ giúp cho các bạn đỡ rất là nhiều. Thì với bản thân mình thì mình thích làm video review, cho nên đôi lúc thì mình sẽ cần phải chuyển cái màn hình sang một bên. Thì trước khi mà có cái ARM này thì mình rất là vất vả trong cái việc mà cứ phải bê nguyên một cái màn hình 27 inch qua một bên. Mà các bạn biết rồi, cái màn hình 27 inch mà các bạn bê lên thì phải nói nó rất là nặng. Cái màn hình này, riêng cái màn hình này nó nặng cũng phải tầm 5 kg nha, mình không biết, có thể 5 đến 10 kg. Nhưng mà từ lúc mà mình có cái ARM này thì mình có thể xoay trở màn hình cực kỳ nhẹ nhàng và tiện lợi. Mình chỉ việc gập nó sang một bên như thế này, và mình sẽ có nguyên một cái không gian rộng rãi để mà mình làm tất cả những cái điều khác. Ngoài ra thì các bạn còn có thể xoay đứng cái màn hình lại
để mà làm những cái việc ví dụ như là đọc sách, lập trình hay là thiết kế những cái banner hay là poster. Ngoài ra thì những cái tác dụng khác của cái arm này là như thế nào? Thì một trong những cái tác dụng mà mình có cảm giác rất là thích thú với nó, đó là nó giúp cho cái màn hình trông như là nổi lên trên cái mặt bàn. Cho nên nó sẽ giúp cho cái tầm mắt của chúng ta, nó cảm giác lúc chúng ta làm việc nó rất là thoáng đạt, và chúng ta sẽ đỡ phải có cảm giác là nó rối ở phần bên dưới. Ngoài ra thì cái việc mà nó thoáng ở phần bên dưới nó còn giúp cho chúng ta tiết kiệm không gian cho những cái thiết bị khác. Thì mặc dù là cái chân của cái màn hình, chân góc của cái màn hình này thì nó cũng rất là tốt rồi, nhưng mà mình vẫn có cảm giác rằng nó giống như là nó có một cái trở ngại nào đó phía bên dưới cái màn hình của mình rồi. Thì kể từ khi có cái arm này thì mình gần như là không có cảm giác trở ngại gì nữa. Và tất nhiên là đúng như mà mong muốn thì gần như là cái chân này nó không hề bị rung khi mà bị đánh máy hoặc là có gió quạt thổi trực tiếp vào cái màn hình. Nhờ vào cái sự chắc chắn của nó. Tất nhiên rằng đây là không phải là một cái sản phẩm có giá đắt tiền, cho nên nó cũng còn nhiều cái điểm trừ. Ví dụ như khi mà chúng ta nhìn kỹ vào từng cái chi tiết thì các bạn sẽ thấy rằng cái chi tiết nó hoàn thiện không thực sự là tốt cho lắm. Ví dụ như các bạn sẽ thấy là sơn thì nó không có được đều. Tuy nhiên rằng có lẽ thì chúng ta cũng không thể nào đòi hỏi cao ở một cái chiếc arm mà có cái giá cực kỳ phải chăng như thế này. Cái lưu ý cuối cùng khi mình muốn nói về cái arm này đối với những cái bạn mà khi nó mua nó về, thì bởi vì chính các bạn là chúng ta phải tự chúng ta lắp cái arm, cho nên chúng ta thường là sẽ gặp một trong những cái vấn đề mà mình cũng đã gặp phải, và mình phải liên hệ trực tiếp với lại bên người bán để họ hướng dẫn mình. Đó là cái arm này nó có cái phần tay rất là cứng, vì cái phần piston của nó khi mà chúng ta mới mở ra thì họ luôn luôn để ở cái chế độ là cao nhất, cho nên để mà các bạn đẩy được cái tay từ trên xuống thì các bạn phải ấn rất là mạnh. Và sau khi mà chúng ta có thể ấn thật mạnh xuống để mà nó lộ ra cái phần với vít chỉnh độ cứng của lò xo bên trong thì lúc đó chúng ta sẽ dùng vít lục giác đi kèm để mà vặn chỉnh độ cứng theo hướng cộng và trừ có sẵn ở bên trên arm. Thì cái điều duy nhất mà các bạn phải để ý ở đây đó là phải ấn thật là mạnh, và đừng có sợ là cái arm này nó sẽ bị gãy hay là sao. Đến đây thì cái phần review của mình xin được phép kết thúc. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe, và nếu như các bạn thích video này cũng như muốn ủng hộ cho mình ra những video tiếp theo thì các bạn hãy like, subscribe, và nếu như các bạn có bất kỳ câu hỏi gì thì vui lòng để lại comment ở bên dưới để mình có thể trả lời. Ok, xin chào các bạn.